Mỗi ngày bạn sống là một dịp đặc biệt để ăn mừng. Every day you are alive is a special occasion to celebrate. Đây là màn trình diễn đặc biệt cho những ai yêu thích Vịnh Xuân. This is a special performance for those who love Vịnh Xuân. Tôi không muốn trở thành người nghiện rượu. I don't want to be a heavy drink. Ông ấy từng là một người nghiện ma túy. He used to be a heavy drunk use. Thật khó tin được rằng tôi đã từng là người nghiện thuốc lá. It is hard to believe that I used to be a heavy smoker.